Đối với thế giới, Singapore là một câu chuyện ấn tượng về thành công, từ một làng chài chỉ sau 40 năm vụt thành một đất nước giàu thứ hai châu Á xét trên tổng thu nhập đầu người. Tuy nhiên, đằng sau hào quang thành công đó còn có mảng tối. Trong video trước, chúng ta đã đề cập đến các vấn đề và thử thách mà Singapore đang phải đối mặt như chế độ nhân tài trong hệ thống giáo dục, văn hóa Kiasu, văn hóa kiệt sức của xã hội Singapore và sự quá tự mãn. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới tiếp tục vén màn sự thật đằng sau sự hào nhoáng và hoa lệ của một quốc đảo sư tử hiện đại và đắt đỏ nhất nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. 4. Lượng nhập cư khổng lồ, đất chật người đông. Khi Singapore chia tách khỏi Malaysia, Tan Công Ia, một chuyên gia kinh tế tại trường chính sách công Lý Quang Diệu, so sánh việc này như một con người bị thiếu đi phổi và đôi chân. Singapore buộc trở thành một đất nước mà không có gì trong tay cả. Họ phải phụ thuộc vào Malaysia về nguồn cung cấp nước sạch và dựa dẫm vào nước ngoài về nguồn thực phẩm. Là một đất nước, họ thực sự thiếu diện tích sinh sống trầm trọng. Một giải pháp được tìm ra. Kể từ khi giành độc lập, diện tích của Singapore đã mở rộng ra trên 1/5, từ 58.000 ha lên 72.000 ha bằng cách lấn biển. Bản thân Mariana Bay Sands, tổ hợp văn phòng, khách sạn, sân golf khổng lồ cũng được xây dựng trên vùng đất trước kia là biển. Hiện chính phủ nước này còn ôm tham vọng gia tăng diện tích thêm 8%, tương đương 5.600 ha tính đến năm 2030. Tuy nhiên, rõ ràng tham vọng này gặp phải trở ngại lớn vì phụ thuộc rất nhiều vào thiên nhiên. Có một lựa chọn khác, đó là tìm kiếm những vùng đất liền mới ở những nơi khác. Còn BOHK, một chuyên gia phân tích tại Đại học Quốc gia Singapore, nói rằng Johor, một bang trực thuộc Malaysia hiện đang nằm trên eo biển chật hẹp, có thể là mục tiêu sáng giá. Bản thân Johor và Singapore có vị trí địa lý thuận lợi, gần gũi và dễ dàng kết nối giao thương. Bằng chứng là mỗi ngày, có khoảng 50.000 người Malaysia di chuyển đến Singapore làm việc từ Johor Bahru. Lượng người đến và đi giữa Singapore và Johor sẽ tạo ra nhiều không gian sống hơn với giá thuê rẻ hơn. Tỷ lệ nhập cư cao. Thử giả định rằng, có khoảng từ 15.000-25.000 người nhập cư vào Singapore mỗi năm sẽ trở thành những công dân mới của đất nước, nhưng tổng số lượng người nước ngoài đến đây vẫn ở mức cao hơn. Đến năm 2030, số lượng người ở lâu dài, tức là những công dân thường trú, sẽ tăng lên từ 500.000 người thời điểm hiện tại đến 600.000 người. Trong khi đó, số lượng lao động nước ngoài không cư trú sẽ tăng từ 1,6 triệu đến 2,3 hoặc 2,5 triệu người, bù đắp cho lượng công nhân di cư vốn thống trị trong ngành công nghiệp xây dựng. Kế hoạch này gây ra một hồi chuông cảnh báo. Hiện tại, có hơn một nửa lượng người sinh sống tại Singapore không sinh ra tại đây. Thậm chí, tỷ lệ này có xu hướng tiếp tục tăng. Singapore từ trước đến nay được biết đến là một xã hội nhập cư và nhanh chóng đồng hóa những người mới đến. Tuy nhiên, sự cởi mở và thiện chí đó đã gây ra xung đột khi một vài người Singapore cảm thấy quá đông đúc và họ đổ lỗi cho người nước ngoài là nguyên nhân khiến giá đất đai cao và đẩy lương xuống thấp. Chính phủ thì cho rằng tỷ lệ nhập cư cao là nhân tố cần thiết để duy trì tốc độ phát triển cân đối, bởi người Singapore không tự tái sản xuất. Năm ngoái, tổng tỷ suất sinh TFR dùng để ước tính số lượng trẻ em mà một phụ nữ sẽ có trong cuộc đời của Singapore là 1,25, mức dưới tỷ lệ thay thế là 2,1. Singapore cũng đang chứng kiến tình trạng sụt giảm trong biểu đồ nhân khẩu học. Từ năm 2020, số lượng người Singapore trong độ tuổi lao động sẽ giảm và đến năm 2030, chỉ có 2,1 lao động mỗi công dân quá tuổi 64 so với con số tương tự là 6 vào năm trước. Trong khu vực, Hồng Kông, Macau, Hàn Quốc và Đài Loan cũng đang rơi vào tình trạng tương tự. Tuy nhiên, điểm khác biệt duy nhất là Singapore không hề cho thấy nỗ lực thay đổi điều này trong suốt hơn 30 năm. Điều này là hoàn toàn trái ngược với quan điểm của chính phủ Singapore trong những lĩnh vực khác. Rõ ràng, thất bại trong việc cải thiện tỷ suất sinh của chính phủ Singapore cho thấy họ thiếu ý chí. Dù đã cải tiến các chế độ cho trẻ nhỏ và đưa ra nhiều phúc lợi nhằm khuyến khích các bậc cha mẹ, nhưng có lẽ đang tồn tại một hệ tư tưởng phản đối chính sách của nhà nước trong tâm trí người dân Singapore. Dù là bất kỳ lý do gì, nó cũng cho thấy chính phủ Singapore đang gặp phải thử thách chính trị rất lớn, đó là tỷ lệ nhập cư cao. Điều này sẽ trở thành nguồn cơn của sự bất mãn trong xã hội. Điều gì thu hút người giàu đến Singapore? Các bạn có thể xem lại video trước đó để biết thêm nhiều lý do chi tiết hơn nhé. Vị thế của Singapore là một trung tâm tài chính khu vực, điều kiện sống và kinh doanh thuận lợi, và quan trọng nhất là mức thuế thấp 22% dành cho những người có thu nhập cao nhất.
Xe hơi tốc độ cao và lối sống hào nhoáng hiện có rất nhiều ở thành phố quốc tế nhỏ bé này. Những người có thu nhập cao nhất ở Singapore cạnh tranh để có được mức lương theo tiêu chuẩn quốc tế. Trong khi những người có thu nhập thấp nhất phải chịu áp lực giảm lương do tầng lớp trung lưu đang phát triển và làn sóng lao động nước ngoài tràn vào. Kể từ giữa những năm 2000, những nỗ lực của chính phủ nhằm tự do hóa nền kinh tế đã dẫn đến sự phụ thuộc vào lao động nhập cư có mức lương thấp. Những nỗ lực tiếp theo nhằm nâng cao năng suất đã vấp phải sự phản đối của các doanh nghiệp vừa và nhỏ, những người cho rằng họ sẽ buộc phải tăng giá hoặc ngừng kinh doanh. Thêm một lớp nữa vào sự phân chia giai cấp, tâm lý tiêu cực đối với người nước ngoài dường như đang gia tăng do làn sóng lao động nhập cư tràn vào. Sự bất mãn ngày càng tăng trước sự gia tăng nhanh chóng của dân số và nhận thức rằng các công việc cổ trắng đang bị đánh cắp đã khiến những công nhân cổ xanh này trở nên vô hình. Các chính sách của chính phủ cung cấp cho họ rất ít an sinh xã hội hoặc kinh tế càng làm cho tình trạng này trở nên tồi tệ hơn. 5. Dân số già đi nhanh chóng. Hệ thống chăm sóc sức khỏe chất lượng cao của Singapore được cho là nguyên nhân giúp cư dân sống lâu. Số liệu thống kê mới đây cho thấy trong 10 năm qua, tuổi thọ của người dân Singapore tăng lên 84,9 tuổi, thuộc hàng cao nhất thế giới. Tuy nhiên, số liệu cũng cho thấy rằng khoảng cách giữa tuổi thọ và chất lượng sống không thay đổi khi người dân Singapore vẫn mất trung bình trên 10 năm sống cùng với bệnh tật liên quan đến tuổi già. Theo báo cáo tóm tắt về dân số do Cơ quan Nhân tài và Dân số Quốc gia Singapore (NBTD) công bố ngày 29 tháng 9, tính đến tháng 6 vừa qua, những người từ 65 tuổi trở lên tại nước này chiếm 19,1% tổng dân số, tăng 11,7% so với một thập kỷ trước vào năm 2013. Đây là mức già hóa dân số cao nhất trong lịch sử của Singapore. Báo cáo cho thấy số dân từ 65 tuổi trở lên đang tăng với tốc độ nhanh hơn so với thập kỷ trước bởi thế hệ bùng nổ trẻ em sinh từ năm 1946 đến 1964 đang bước vào độ tuổi này. Theo dự báo thì Singapore sẽ có khoảng 25% dân số trên 65 tuổi vào năm 2030. Tỷ lệ sinh thấp cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến già hóa dân số ở Singapore. Theo báo cáo, Singapore ghi nhận 30.429 trẻ sơ sinh vào năm 2022, giảm 4% so với con số 31.713 trẻ vào năm 2021. Tổng tỷ suất sinh ở mức thấp nhất trong lịch sử là 1,04 vào năm 2022. Già hóa dân số đặt ra nhiều thách thức cho Singapore, bao gồm tình trạng thiếu hụt lao động, tăng chi phí chăm sóc sức khỏe và phúc lợi xã hội. Cùng với Singapore, nhiều nước châu Á, trong đó có Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản cũng đang đau đầu vì tỷ lệ sinh giảm và dân số già. Hầu hết các nước này đều đang phải duy trì nguồn lực lao động bằng cách thu hút thêm lao động nước ngoài thông qua nới lỏng các quy định về nhập cư. Già hóa dân số là một vấn đề nghiêm trọng mà Singapore đang phải đối mặt. Để ứng phó với những thách thức này, chính phủ Singapore cần tiếp tục triển khai các chính sách hiệu quả nhằm khuyến khích sinh đẻ, thu hút lao động nước ngoài và cải thiện hệ thống chăm sóc sức khỏe. Singapore vốn được biết đến với tuổi thọ cao bậc nhất trên thế giới. Điều này đồng nghĩa với việc số lượng người cao tuổi ở đây rất cao và một trong số họ hiện cảm thấy BAB đã không thực hiện được lời hứa trước đó rằng nếu tiết kiệm một phần lớn thu nhập thì sau này sẽ được tận hưởng giai đoạn hưu trí thảnh thơi. Một số người già cũng bắt đầu hoài nghi về các chính sách của BAB. Bên cạnh đó, nhiều người dân Singapore cũng tỏ ra không thoải mái với lượng người nhập cư quá nhiều như hiện nay. Cùng với những khó khăn đặt ra, già hóa dân số cũng tạo ra các cơ hội như phát triển các ngành dịch vụ chăm sóc sức khỏe và những sản phẩm phục vụ người cao tuổi. Nhiều biện pháp được các nhà chức trách Singapore triển khai từ sớm, cũng như sự chuẩn bị kỹ lưỡng là cơ sở để đảo quốc sư tử ứng phó hiệu quả những thách thức và tận dụng những lợi ích mà vấn đề này đem lại. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.